Mời các bạn đến với làn điệu chèo Đường Trường Bán Thước, Về Thái Nguyên Quê Em, thơ Thảo Nguyễn, chuyển thể chèo Đức Ngô, trình bày Mạnh Hùng. Mời anh về thăm Thái Nguyên quê em, nghe giọng nói thật dịu hiền ấm áp, có nương trẻ xanh mượt mà tươi tốt, tình con người rất thân thiết chân thành. Em đón anh đi về vùng quê. Núi cốc xanh xanh, mặt nín hồ lung linh sóng lượn, tới các hang sâu vượn hót chim kêu, nghe thanh bình thăm đất đại từ đồi chè xanh tít chân mây, nhìn hàng trẻ xanh trên núi, yêu quê hương đổi mới từng ngày. Anh biết không, anh quê mình bao điều thú vị ấy, tỏa sức ta bơi ngắm ánh sao rơi trên trời, bao lớp học trò khai hồ giải trí công viên, cùng nghỉ phi tiêu nghỉ bắn nghỉ súng, cười vui thoải thích nô nghỉ đùa. Thái Nguyên quê em tỏa sáng ngời ngời, thành phố đẹp luôn chào mời đón khách, chè Tân Cương vừa thơm ngon vừa sạch, bánh chưng bờ đầu vang khắp mọi nơi, câu hát thân thường sông núi cầu lơ thơ nước chảy ơi, di tích quốc gia anh đến cây đa bàn nghỉ cờ tiến sĩ anh hùng lẫy lừng đồng đi doãn đi quê, còn đi lưu ý nhân đi chú vang danh nghi dạng nghi dỡ trang sử y vàng y. Dân Thái Nguyên em hiền lý lành, thật thà trung hậu nghi ơi, con gái Thái Nguyên đậm nét duyên đẹp dịu hiền, trí dũng kiên cường các chàng trai tráng quê em,
còn bao nhiêu đổi mới, quê hương đẹp lắm, mong anh về.